Quan Đẩu chào nhà thơ Nguyễn Tấn Lượng. Lâu quá anh em mình mà chỉ like ở trên trên Face thôi, mà hôm nay nói chung là mình ăn cơm thì lúc nào cũng lấy máy ra để xem số bài của anh em mình, bài thơ văn nghêu ngao cho nó vui. Mà bây giờ bắt gặp được cái bài thơ của anh đây, kỷ niệm 5 năm trước, Nguyễn Tấn Lượng kỷ niệm 5 năm trước, cái bài Về Tánh Linh nè. Về Tánh Linh quê tôi mua lúa trò, đồng ruộng mênh mông bát ngang đôi bờ. Bên Gia An bên này sông Nghị Đức, sông lúa ngút ngàn về tận ta bao. Đó, cái ý nhạc và cái giai điệu tiết tấu nó đã có. Ơi sông quê lang bao nhung nhớ, sông lòng sông lấp lánh bóng tuổi thơ. Đứng trên đầm công trình thủy lợi lớn, ta tha hồ mặc sức ngắm trời mây. Ta tha hồ mặc sức ngắm trời mây. Nói chung là cái ý thơ của anh này là nó ra nhạc. Rồi mời anh ăn cơm. Mình thì hay như vậy, nói chung là vui là chính. Qua đây thì mình cũng sẽ khởi động với cái bài hát này. Mình không hứa nhưng mà mình làm cho nó vui, hay dở thì cảnh. Về Tánh Linh, về Gia An thì bài của anh Dương Ngọc Việt đã có rồi. Về Tánh Linh thì cái chung mình sẽ cố gắng thôi. Tối hôm nay coi như ăn xong, không biết ăn xong chứ chắc lười biếng hết làm. Rồi thì mình cũng vui với anh em, với anh báo cáo tình hình như vậy. Lâu quá, lâu mình chưa có lên trên Tánh Linh là chưa đến Tánh Linh là mấy năm rồi. Hôm nay dịch giật coi như là nó kéo tràn đến coi như là rồi ở đâu là ở đó thôi, ở đó. Nói chung ở dưới này bữa nay thì cũng nới ra nè. Rồi thôi bây giờ là mình cũng gửi lời chúc sức khỏe anh, chúc sức khỏe đại gia đình bình an vui vẻ, có sức khỏe để mà làm việc, cho gửi lời thăm anh em ở trên đó. Thôi xin chào anh nha. Về Tánh Linh quê tôi mua lúa trò, đồng ruộng mênh mông bát ngang đôi bờ. Bên Gia An bên này sông Nghị Đức, sông lúa ngút ngàn về tận ta bao. Ơi sông quê lang bao nhung nhớ, sông lòng sông lấp lánh bóng tuổi thơ. Đứng trên đầm công trình thủy lợi lớn, ta tha hồ mặc sức ngắm trời mây. Ta tha hồ mặc sức ngắm trời mây.